cách mà tôi đã áp dụng để tăng thô cho con tốt hơn. Sau một tuần cho con ăn chay với rau củ và cháo, thấy Miu có dấu hiệu là lè nhè không thích ăn nữa rồi, thì việc thay đổi thực đơn cho con làm cho con có vẻ hứng thú hơn rất là nhiều. Đổi từ cháo sang yến mạch, mì somen, súp, bánh pancake, hoặc có khi một bữa tôi sẽ bỏ luôn không cho tinh bột, chỉ là rau củ quả và đạm thôi. Mỗi bữa cứ xen kẽ như vậy mà con lại hứng thú trộm vía lắm. Và có một tip tôi hay áp dụng với Miu là khi tôi thường mời những cái món mới thì sẽ luôn đi kèm một món tủ của bả, ví dụ như là khoai tây nghiền hoặc là bí đỏ, thì tỷ lệ thành công khá là cao đấy. Các mẹ có thể tham khảo thử nha.